Tướng phụ nữ thu hút đàn ông, ngay cả bạn không nghĩ vậy. Bạn đã từng gặp một người phụ nữ như thế này chưa? Cô ấy không cần ăn mặc quá nổi bật, không cần nói năng quá thu hút, cũng chẳng cần phải quá xinh đẹp theo tiêu chuẩn đại chúng. Thế nhưng, mỗi bước đi của cô ấy đều khiến người khác phải chú ý. Mỗi ánh mắt, mỗi cử chỉ, mỗi nụ cười đều khiến người đối diện cảm thấy vừa tò mò, vừa muốn ở gần hơn. Rất nhiều phụ nữ nghĩ rằng muốn thu hút đàn ông thì phải đẹp, phải son phấn kỹ lưỡng, phải sexy và thật nổi bật. Nhưng sự thật là, người đàn ông từng trải, sâu sắc và trưởng thành không bị thu hút bởi những thứ quá dễ thấy. Họ bị chinh phục bởi một vẻ đẹp ẩn, một loại khí chất tỏa ra âm thầm nhưng mạnh mẽ. Và vẻ đẹp đó thường nằm ở tướng mạo, không phải hình thức, mà là thần thái, là phong thái, là nét khí chất phản ánh tâm hồn người phụ nữ. Tướng không chỉ là cái thấy được bằng mắt, tướng là sự đúc kết của tâm, là cái người khác cảm được, ngửi được và muốn đến gần. Trong video hôm nay, tôi sẽ chia sẻ với bạn 7 tướng mạo đặc biệt khiến người phụ nữ trở nên thu hút trong mắt đàn ông. Không phải để bạn thay đổi mình, mà để bạn trở về với chính mình, với phiên bản đẹp nhất mà Thượng Đế đã ban cho bạn từ khi sinh ra. Như thường lệ, trước khi bắt đầu, tôi mong bạn hãy nhấn thích video này để tiếp thêm động lực cho tôi lan tỏa những giá trị ý nghĩa về cuộc sống. Nếu bạn muốn nhận thêm những nội dung bổ ích, đừng quên đăng ký và bật thông báo để không bỏ lỡ bất kỳ video nào. Nếu bạn thấy chủ đề này thú vị, hãy để lại số 1 trong phần bình luận. Nếu bạn muốn tôi cải thiện nội dung hơn, hãy bình luận để tôi biết nhé. Bây giờ chúng ta cùng bắt đầu thôi nào. 1. Ánh mắt biết lắng nghe. Cửa sổ của tâm hồn không biết nói dối. Bạn có biết đâu là nơi đầu tiên một người đàn ông nhìn vào khi đối diện với bạn? Không phải là trang phục, không phải là mái tóc, cũng không hẳn là vóc dáng, mà là đôi mắt. Bởi ánh mắt là thứ không thể trang điểm. Nó phản ánh thẳng thắn nhất những gì bạn đang nghĩ, đang cảm và đang mang trong lòng. Người phụ nữ có ánh mắt biết lắng nghe thường mang lại cảm giác rất dễ chịu cho người đối diện. Họ không cần nói quá nhiều, không cần thể hiện bản thân bằng lời nói. Chỉ cần nhìn là thấy một sự tĩnh tại, một nội tâm an yên, một sự chân thành không phô trương. Trong cuộc sống hôn nhân hay tình yêu, người đàn ông thực sự không mong bạn trở thành người giỏi tranh luận hay hơn thua. Họ chỉ mong bạn là người biết lắng nghe bằng ánh mắt, bằng trái tim. Bởi trong một mối quan hệ, sự thấu cảm đôi khi không nằm ở lời nói, mà nằm ở cách bạn nhìn người ấy khi họ mệt mỏi, bối rối hay tổn thương. Một ánh mắt biết lắng nghe, không phán xét, không chất vấn, sẽ giúp đàn ông cảm thấy được tiếp thêm sinh lực, được là chính mình. Bạn không cần thay đổi đôi mắt mình để trở nên đẹp hơn. Bạn chỉ cần thay đổi nội tâm, vì ánh mắt là tấm gương trung thực nhất của tâm hồn. Khi tâm hiền hòa, ánh mắt sẽ dịu dàng. Khi tâm lắng xuống, mắt sẽ sáng ra. Khi bạn sống tử tế và có niềm tin vào điều thiện, ánh mắt của bạn sẽ biết nói yêu thương mà không cần một lời hoa mỹ. Hãy bắt đầu từ những điều nhỏ. Mỗi sáng soi gương, hãy nhìn vào mắt mình và tự hỏi, hôm nay mình đã sống nhẹ nhàng chưa? Khi người bạn đời của bạn mệt mỏi, hãy để ánh mắt bạn lặng lẽ ở bên họ, thay vì vội vàng chỉ trích. Khi con cái phạm lỗi, hãy nhìn bằng ánh mắt giáo dưỡng, thay vì ánh mắt kết tội. Một người phụ nữ có ánh mắt biết lắng nghe không chỉ thu hút đàn ông, mà còn có thể giữ gìn hạnh phúc gia đình, nuôi dưỡng tâm hồn con trẻ và lan tỏa sự bình an đến cả những người xung quanh. 2. Dáng đi mềm mại, phản ánh khí chất và sự nữ tính. Bạn có tin rằng chỉ cần nhìn dáng đi, người khác đã có thể cảm nhận được một phần tâm hồn của bạn? Trong nhân tướng học xưa, dáng đi của người phụ nữ được xem là tướng động, tức là biểu hiện sống động của khí chất bên trong. Một người phụ nữ có dáng đi mềm mại, uyển chuyển, không quá vội vàng hay cứng nhắc, thường mang đến cảm giác nhẹ nhàng, nữ tính và rất đỗi cuốn hút. Đó không phải là sự làm màu, mà là kết quả của một lối sống có tu dưỡng, không gấp gáp, không tranh giành với đời. Người đàn ông khi quan sát dáng đi của một người phụ nữ, thật ra không hẳn đang nhìn ngắm ngoại hình. Họ đang cảm nhận sự an toàn và nét nữ tính mà dáng đi ấy mang lại. Một người phụ nữ bước đi vội vã, hấp tấp, thường khiến người đối diện cảm thấy căng thẳng, áp lực. Nhưng người phụ nữ bước chậm, nhẹ nhàng, thẳng lưng và thong dong lại tạo cảm giác dễ gần và yên tâm. Đặc biệt trong hôn nhân, dáng đi của người vợ cũng phản ánh rất nhiều điều. Người vợ đi đứng đoan trang, khoan thai sẽ khiến chồng cảm thấy được tôn trọng, gia đình có nề nếp.
Người vợ lúc nào cũng chạy nhốn nháo, tay xách nách mang, bước gấp gáp, thường mang theo năng lượng căng thẳng, dễ khiến không khí trong nhà mất đi sự yên bình. Dáng đi cũng là một cách để dạy con cái về thái độ sống. Nếu người mẹ lúc nào cũng vội, lúc nào cũng hấp tấp, thì đứa trẻ lớn lên cũng dễ hấp tấp và thiếu vững chãi. Nhưng nếu người mẹ điềm đạm, bước đi như thể nâng niu từng bước chân, thì đứa trẻ cũng sẽ học được cách sống nhẹ nhàng và biết trân trọng từng khoảnh khắc. Và bạn biết không, dáng đi mềm mại không phải là thứ cần phải học từ người mẫu hay diễn viên. Nó đến từ việc lắng lại chính mình, sống chậm hơn, thở sâu hơn và bước đi như một người biết mình đang sống từng bước, không bị cuốn đi bởi đời. Hãy thử hôm nay nhé, bước chậm lại một chút, thẳng lưng hơn một chút, thả lỏng vai và để từng bước chân của bạn mang theo sự dịu dàng. Không chỉ đàn ông sẽ để ý mà chính bạn cũng sẽ cảm thấy bình yên hơn trong chính mình. 3. Giọng nói dịu dàng khiến trái tim đàn ông muốn dừng lại. Người ta có thể quên khuôn mặt bạn, quên những lời bạn nói, nhưng họ khó lòng quên được cảm giác mà giọng nói của bạn để lại. Trong đời sống hôn nhân và tình yêu, điều khiến một người đàn ông cảm thấy gắn bó sâu sắc với một người phụ nữ không chỉ là sự quan tâm, mà còn là cách cô ấy truyền đạt tình cảm ấy qua từng lời nói. Một giọng nói dịu dàng có thể xoa dịu một ngày mệt mỏi. Một câu nói nhẹ nhàng có thể giữ gìn một cuộc hôn nhân đang chênh vênh bên bờ tranh cãi. Không ít người phụ nữ thông minh, xinh đẹp, nhưng vì quen nói lớn tiếng, quen ngắt lời, quen chen ngang trong cuộc đối thoại, mà dần khiến người đàn ông bên cạnh cảm thấy không được lắng nghe, không được thấu hiểu, và từ đó họ rút lui. Ngược lại, một người phụ nữ nói từ tốn, rõ ràng, biết dùng âm điệu để truyền tải sự ấm áp, luôn tạo cho người nghe cảm giác được tôn trọng, được an ủi. Đó chính là loại âm thanh mà trái tim đàn ông muốn được nghe mỗi ngày. Không phải vì nó hay, mà vì nó thật. Giọng nói cũng là biểu hiện rõ ràng của nội tâm. Người phụ nữ hiền hòa thì lời nói sẽ nhẹ. Người phụ nữ có tâm thiện lành thì âm thanh tự nhiên dễ nghe, không chói tai, không đanh đá. Một người vợ biết dùng lời nói để giữ lửa gia đình là người không cần cãi để thắng, mà dùng giọng nói mềm để thắng bằng sự cảm hóa. Đừng nghĩ giọng nói dịu dàng là yếu đuối. Trong văn hóa Á Đông xưa, những người phụ nữ được trọng vọng đều có cách nói uyển chuyển, nhu hòa nhưng cũng rất có uy. Sự uy nghi không đến từ tiếng gào to mà từ tiếng nói có nội lực. Và muốn có nội lực, trước hết bạn phải nuôi dưỡng tâm mình bằng thiện lương, chánh niệm và trí tuệ. Hãy bắt đầu luyện giọng bằng cách luyện tâm. Khi tâm bạn lắng, lời bạn nói cũng sẽ nhẹ. Khi bạn biết lắng nghe chính mình, bạn cũng sẽ biết nói sao cho người khác được xoa dịu. Bởi vậy, nếu bạn muốn giữ gìn hạnh phúc hôn nhân, đừng để giọng nói trở thành mũi dao, mà hãy để nó trở thành chén nước, làm dịu mọi giông tố trong lòng người mình yêu. 4. Nụ cười chân thành, thứ trang sức rực rỡ nhất của người phụ nữ. Người phụ nữ biết cười đúng lúc, cười từ trái tim, không chỉ khiến bản thân tỏa sáng, mà còn khiến người đàn ông bên cạnh cảm thấy được sống lại. Có một sự thật thú vị mà ít ai để ý. Nụ cười là tướng duy nhất có thể lan tỏa mà không cần chạm tay. Nó là biểu hiện sâu sắc nhất của sự hài lòng với cuộc sống, của một tâm hồn biết ơn, thiện lương và đủ đầy từ bên trong. Đàn ông có thể bị thu hút bởi nhan sắc ban đầu, nhưng chính nụ cười mới là thứ khiến họ lưu luyến và muốn quay về. Một nụ cười gượng gạo, cười vì phép lịch sự, cười cho có, thì không thể chạm đến trái tim ai. Nhưng một nụ cười chân thành, phát ra từ sự tĩnh tại, từ sự biết đủ và tâm biết ơn, lại có sức mạnh chữa lành, xoa dịu và gắn kết sâu sắc. Trong tình yêu hay hôn nhân, một người vợ biết mỉm cười nhẹ khi chồng nóng giận, biết cười hiền khi con cái mắc lỗi, biết mỉm cười khi đối diện khó khăn, chính là người đang bảo vệ gia đình mình bằng trái tim vững vàng nhất. Nụ cười chân thành không nằm ở độ rộng của miệng, mà nằm ở chiều sâu của tâm. Nó phản ánh một người phụ nữ không oán trách đời, không hơn thua với số phận, mà biết chấp nhận, biết chuyển hóa và biết lan tỏa thiện lành đến người khác. Đó là nụ cười của người vợ, biết giữ hòa khí trong nhà, biết làm dịu đi cái tôi của chồng và nuôi dưỡng lòng hiếu thuận trong con. Đôi khi, chỉ một nụ cười của bạn cũng đủ để người đàn ông thôi mỏi mệt sau một ngày dài. Chỉ cần một ánh cười dịu nhẹ, bạn đã giúp gia đình vượt qua một buổi tối nặng nề. Hãy để ý xem, những người phụ nữ được chồng yêu thương bền lâu, không phải vì họ quá xinh đẹp,
mà là vì họ có một nụ cười không khiến người đối diện tổn thương, một nụ cười khiến người ta thấy được ánh sáng nơi tận cùng mỏi mệt. Nếu bạn chưa từng được dạy cách cười từ nội tâm, hãy bắt đầu hôm nay bằng cách sống chậm lại, biết ơn nhiều hơn và học cách buông bỏ những oán trách nhỏ nhặt. Bởi khi bạn có thể mỉm cười với đời, đời sẽ dịu dàng mỉm cười lại với bạn. 5. Cách ngồi. Thế giới nội tâm bộc lộ trong vô thức. Bạn có từng nghĩ, chỉ một cách ngồi cũng có thể tiết lộ cả thế giới bên trong một người phụ nữ? Nghe có vẻ nhỏ nhặt, nhưng trong nghệ thuật quan sát con người, tư thế ngồi là một trong những biểu hiện sống động nhất của sự tu dưỡng và phẩm hạnh. Người phụ nữ có cách ngồi đoan trang, nhẹ nhàng, kín đáo, không chỉ thể hiện sự nữ tính, mà còn phản ánh một tâm hồn biết tự trọng, biết giữ mình và tôn trọng người đối diện. Bạn có thể mặc bộ váy đắt tiền, có thể trang điểm thật đẹp, nhưng nếu cách ngồi cẩu thả, thiếu tinh tế, thì toàn bộ khí chất bạn muốn thể hiện sẽ sụp đổ trong ánh nhìn đầu tiên. Trái lại, một người phụ nữ dù ăn mặc đơn giản nhưng ngồi xuống với dáng điềm tĩnh, lưng thẳng, tay đặt nhẹ nhàng, sẽ khiến người đối diện cảm thấy cô ấy có chiều sâu, có gốc rễ, có nền tảng, đạo đức và giáo dưỡng. Trong hôn nhân, người vợ có cách ngồi đoan chính, không chỉ thể hiện phẩm hạnh cá nhân, mà còn làm gương cho con cái, giữ gìn hình ảnh gia đình trong mắt họ hàng, người thân. Ngồi như thế nào chính là cách bạn truyền đi thông điệp vô hình về việc tôi tôn trọng người đối diện và tôi tôn trọng chính bản thân mình. Người phụ nữ có nội tâm vững chãi thường sẽ không ngồi theo kiểu dướn người, rung chân, xoay ghế hay buông thõng lười biếng. Họ ngồi đâu là tạo cảm giác yên ổn đến đó. Và chính năng lượng điềm tĩnh ấy vô thức khiến người đàn ông cảm thấy muốn ở gần, mua về và nương tựa. Bạn đừng nghĩ rằng điều này là ép buộc hay hình thức. Thật ra, khi bạn yêu quý chính mình, bạn sẽ tự nhiên muốn ngồi một cách đẹp đẽ. Khi bạn sống chậm, sống ý thức, cơ thể bạn sẽ chuyển động một cách thanh nhã như dòng nước. Và dáng ngồi, cũng như dáng đứng, dáng đi, chính là tướng mạo bên ngoài được kết tinh từ một nội tâm có trật tự bên trong. Hãy tập luyện từ hôm nay. Dù đang ngồi ăn cơm, ngồi tiếp khách hay ngồi một mình đọc sách, bạn đều có thể chọn một tư thế tròn đầy sự duyên dáng. Vì bạn không chỉ ngồi cho bản thân mà còn đang gieo vào mắt người khác một nét đẹp khó phai, một vẻ đẹp của phụ nữ biết mình là ai và biết mình nên hiện diện thế nào trong cuộc đời này. 6. Sự điềm tĩnh, tướng mạo vô hình nhưng mạnh mẽ nhất. Không phải nhan sắc, cũng không phải tài ăn nói. Điều khiến một người đàn ông cảm phục sâu sắc và ở lại lâu dài bên một người phụ nữ chính là sự điềm tĩnh của cô ấy. Trong một thế giới ngày càng vội vàng, con người ngày càng dễ mất kiên nhẫn, thì người phụ nữ giữ được sự điềm tĩnh trong từng lời nói, hành động và phản ứng. Chính là người có tướng mạo đặc biệt, khiến người khác nể trọng và muốn ở gần. Điềm tĩnh không phải là sự im lặng cam chịu, cũng không phải là dửng dưng, lạnh nhạt, mà là khả năng giữ được nội tâm bình hòa trước mọi biến động. Khi bị hiểu lầm, không vội thanh minh. Khi bị xúc phạm, không nổi giận. Khi người bên cạnh nóng nảy, vẫn đủ tỉnh táo để không đổ thêm dầu vào lửa. Đó là nét đẹp không thể trang điểm, cũng không thể giả vờ. Nó đến từ quá trình tu dưỡng lâu dài, từ lòng tin vào nhân quả và từ tâm nguyện sống thiện lành không cần phô trương. Một người vợ điềm tĩnh là nền tảng vững chắc cho mái ấm. Khi gia đình gặp chuyện không như ý, cô ấy không làm rối thêm bằng cảm xúc tiêu cực. Khi chồng nóng nảy, cô ấy biết lùi một bước để gìn giữ khí hòa. Khi con cái phạm lỗi, cô ấy không gào thét, mà dùng sự lặng lẽ để dẫn dắt và điều chỉnh bằng lý trí và yêu thương. Đó là sự điềm tĩnh đầy nội lực, khiến chồng càng tôn trọng, con càng nể phục và gia đình càng bền vững. Điềm tĩnh không phải tự nhiên mà có. Nó đến từ việc học cách quan sát nội tâm, hiểu rõ giới hạn cảm xúc của mình và tin tưởng rằng không phải chuyện gì cũng cần phản ứng ngay để chứng minh bản thân. Người điềm tĩnh biết rằng đôi khi im lặng đúng lúc chính là lời nói mạnh mẽ nhất. Bạn có thể rèn luyện sự điềm tĩnh mỗi ngày qua những việc rất nhỏ. Thay vì trả lời ngay khi bị công kích, hãy hít sâu và thở chậm. Thay vì hơn thua trong lời nói, hãy chọn giữ hòa khí. Thay vì để cảm xúc lấn át lý trí, hãy tập quan sát tâm mình như một người bạn đồng hành, không phán xét. Sự điềm tĩnh là tướng mạo không hiện hữu qua dáng hình, nhưng có sức mạnh điều hòa không khí trong một gia đình, chuyển hóa mâu thuẫn thành yên ổn và nuôi dưỡng một mối quan hệ bằng sự trưởng thành thực sự.
7. Tâm có tín ngưỡng, khí chất siêu hình không thể nhìn thấy. Bạn có từng gặp một người phụ nữ mà chỉ cần ngồi bên cạnh họ, bạn đã cảm thấy an yên? Không phải vì họ nói lời hay, càng không phải vì họ cố gắng tạo ấn tượng, mà đơn giản, họ có một loại khí chất lặng lẽ mà đầy trấn an. Đó là năng lượng tỏa ra từ một tâm hồn có tín ngưỡng, có gốc rễ đạo đức và sống thuận thiên. Phụ nữ có tín ngưỡng vào thần Phật không phải là người mê tín hay khép kín, mà là người biết sợ điều sai, kính điều đúng, sống hướng thiện, hành xử khiêm cung và đặt đạo lý làm nền tảng trong đời sống hàng ngày. Người phụ nữ như thế, dù không lên tiếng nhiều, nhưng sự hiện diện của họ đã đủ để người khác nể trọng. Và chính sự nể trọng ấy mới là thứ giữ đàn ông ở lại lâu dài, chứ không phải nhan sắc hay sự chiều chuộng bề ngoài. Một người vợ có tín tâm sẽ biết giữ gìn mái ấm không chỉ bằng sự khéo léo, mà bằng tâm biết kính trên nhường dưới, biết nhẫn khi cần, biết lùi để gia đình tiến và biết lấy thiện làm nguyên tắc sống. Khi chồng nổi giận, cô không cãi lại, mà âm thầm hồi hướng niệm lành. Khi gia đình xáo trộn, cô không than vãn, mà giữ tâm bất động và vững như một gốc cổ thụ. Từ trong tín ngưỡng, người phụ nữ học được rằng mọi mối quan hệ đều là duyên, và duyên đến để tu. Không ai được gửi đến đời bạn để thỏa mãn bạn. Họ được gửi đến để giúp bạn học cách nhẫn, biết yêu và trưởng thành. Nhờ đó, cô ấy không vội trách móc chồng, không dễ buông xuôi khi hôn nhân khó khăn, và không sống trong ảo tưởng hoàn hảo, mà là biết cảm ơn những gì đang có và kiên trì sửa mình mỗi ngày. Bạn không cần phải là người quá sùng đạo, nhưng bạn nên là người có chỗ dựa tâm linh, có niềm tin nơi trời đất, biết cúi đầu trước điều đúng và biết sống sao cho không thẹn với lương tâm. Khi bạn sống như thế, gương mặt bạn sẽ rạng ngời một cách tự nhiên. Khí chất bạn tỏa ra sẽ khiến người đàn ông bên cạnh cảm thấy được che chở, được soi đường, được kết nối bằng tình yêu không lời. Tướng của người phụ nữ có tín ngưỡng là tướng của một đóa sen giữa đời đầy cám dỗ, không tranh giành, không phô trương, nhưng khiến người khác không thể không ngắm nhìn và nể phục. Bạn thân mến, người đời thường nói, tướng do tâm sinh, cảnh tùy tâm truyền. Điều đó chưa bao giờ sai. Bạn có thể không sinh ra với vẻ đẹp nghiêng nước nghiêng thành, nhưng bạn hoàn toàn có thể trở thành người phụ nữ khiến đàn ông ngưỡng mộ, người khác phải nhớ thương, chỉ bằng cách nuôi dưỡng nội tâm đẹp, giữ gìn khí chất thanh cao và sống thuận theo đạo lý. 7 tướng mạo tôi vừa chia sẻ không phải là tiêu chuẩn để đánh giá hay áp đặt phụ nữ. Chúng là những biểu hiện tự nhiên, tinh tế và bền vững nhất của một người phụ nữ, có gốc rễ đạo đức, có tâm an và có chiều sâu sống. Trong hôn nhân, trong tình yêu, trong đời sống thường nhật, người phụ nữ như thế chính là cột trụ giữ gìn gia đình, là dòng nước mát nuôi lớn tâm hồn người bên cạnh. Bạn không cần phải thay đổi bản thân để trở thành ai đó, chỉ cần quay về làm chính mình. Một phiên bản giản dị, dịu dàng nhưng có nguyên tắc sống, có lòng tin vào điều thiện và luôn tu dưỡng để mỗi ngày một tốt hơn. Người có tâm lành, tự khắc tướng hiền. Tâm hiền không chỉ đẹp mặt, mà còn ấm lòng người đối diện. Vậy giữa 7 tướng mà tôi chia sẻ, ánh mắt, dáng đi, giọng nói, nụ cười, cách ngồi, sự điềm tĩnh và tâm tín ngưỡng, bạn nghĩ mình đã có những điều nào? Và bạn muốn bắt đầu bồi dưỡng điều nào trước nhất? Hãy để lại chia sẻ của bạn bên dưới. Tôi tin rằng mỗi người phụ nữ đều có một vẻ đẹp riêng, chỉ cần bạn đủ lặng để nghe lại tiếng nói từ tâm mình. Bạn có bao giờ để ý rằng có những người phụ nữ không cần phải quá đẹp, cũng không cần phải quá nổi bật. Nhưng người đàn ông nào đi ngang cuộc đời họ cũng lưu luyến mãi. Họ không hấp dẫn bằng bề ngoài, cũng không chủ động tạo sức hút bằng lời nói. Nhưng trong từng hành động, từng ánh mắt, từng khoảng lặng họ mang theo, đều khiến đàn ông cảm thấy dễ chịu, an toàn và muốn quay về. Đó là bởi họ mang trong mình một loại khí chất âm thầm, không cần phải được nhìn thấy, nhưng lại khiến người ta muốn ở bên. Sau khi đã cùng bạn nói về 7 tướng mạo có thể khiến người phụ nữ thu hút từ ánh nhìn đầu tiên, thì giờ đây tôi muốn chia sẻ thêm một tầng sâu hơn. Những khí chất vô hình mà người phụ nữ càng tu dưỡng lâu dài, càng lan tỏa rõ ràng. Và chính những khí chất ấy mới là lý do khiến đàn ông muốn gắn bó trọn đời, chứ không chỉ dừng lại ở đam mê thoáng qua. Không phải bạn cần trở thành người hoàn hảo, mà là bạn đủ tĩnh lặng để nuôi dưỡng phẩm hạnh, biết sống chậm, sống thiện, sống có niềm tin, để mỗi ngày trôi qua, bạn lại trở nên đẹp hơn,
theo cách không ai bắt chước được. 1. Khí chất của người phụ nữ biết lắng nghe mà không phán xét. Bạn có để ý rằng, người khiến bạn cảm thấy được yêu thương nhất không phải là người nói nhiều, mà là người biết im lặng đúng lúc để lắng nghe bằng cả trái tim. Trong một mối quan hệ, dù là tình yêu hay hôn nhân, người phụ nữ biết lắng nghe luôn là người giữ vai trò kết nối thầm lặng giữa hai tâm hồn. Không phải lắng nghe để đáp trả, cũng không phải nghe để phản ứng, mà là nghe với tâm thế đón nhận, không phán xét, không chen ngang, không áp đặt. Đàn ông dù mạnh mẽ đến đâu cũng có những lúc yếu lòng, mỏi mệt, bối rối. Và lúc đó, họ không cần một người vợ nói lý hay phân tích. Họ cần một người biết yên lặng mà vẫn khiến họ cảm thấy được thấu hiểu. Người phụ nữ như thế là người có khí chất từ bi và sâu sắc, khiến đàn ông muốn quay về sau bao nhiêu vấp ngã ngoài đời. Trong gia đình, người vợ biết lắng nghe chồng không phải vì sợ hãi, mà vì yêu thương và biết tôn trọng. Khi chồng nói sai, cô không vội phản bác. Khi chồng nóng giận, cô không tranh cãi đến cùng. Cô biết giữ lại vài giây yên lặng để lắng nghe cả những điều chưa thành lời, và từ đó hóa giải bằng sự dịu dàng và trí tuệ. Bạn không cần cố gắng để trở thành người nói hay. Bạn chỉ cần luyện tập trở thành người nghe giỏi, lắng nghe bằng tâm, bằng ánh mắt, bằng sự chấp nhận. Đó không chỉ là một kỹ năng, mà là một khí chất quý giá, giúp bạn giữ được tình yêu, giữ được sự tôn trọng và giữ được sự gắn kết lâu dài. 2. Khí chất của người phụ nữ sống hướng nội và kín đáo. Không phải ai ít nói cũng là người trầm lặng, và không phải ai kín đáo cũng là người nhút nhát. Người phụ nữ sống hướng nội, kín đáo đúng mực, lại chính là người sở hữu một loại khí chất đầy cuốn hút, khiến đàn ông càng ở gần càng nể trọng. Trong thế giới ồn ào này, người ta dễ bị cuốn theo những thứ phô trương, cần được chú ý. Nhưng người phụ nữ càng trưởng thành, lại càng thích giữ lại một phần cho riêng mình, không cần kể hết, không cần chia sẻ mọi chuyện lên mạng xã hội, không nhất thiết phải thể hiện tất cả để được công nhận. Và chính sự biết giữ lại ấy lại tạo ra một khoảng không đủ sâu để người đàn ông muốn tìm hiểu, muốn khám phá, muốn gắn bó. Phụ nữ kín đáo không phải là người không có tiếng nói, mà là người biết lúc nào cần nói và lúc nào nên giữ im lặng để giữ gìn sự yên tĩnh trong lòng người khác. Họ biết cách giữ sự riêng tư, giữ phẩm giá, giữ gìn lời nói và hành vi để không gây tổn thương hoặc phản cảm cho người thân, đặc biệt là chồng và con cái. Người vợ sống kín đáo là người vợ khiến gia đình có trật tự. Cô ấy không đem chuyện nhà ra ngoài, không dùng cảm xúc của mình để gây bất an cho người khác. Trong sự kín đáo của cô là cả một thế giới nội tâm vững chãi, không cần phô bày mà vẫn khiến người đối diện cảm thấy tôn trọng. Bạn không cần trở nên náo nhiệt để được yêu thương. Đôi khi, chính sự nhẹ nhàng, vừa đủ, vừa chừng lại khiến người đàn ông ở bên bạn cảm thấy đây là người tôi muốn giữ mãi trong cuộc đời. 3. Khí chất của người phụ nữ giữ chữ nhẫn làm gốc. Có một điều thú vị trong đời sống hôn nhân mà người ngoài cuộc ít hiểu được. Nhiều gia đình được giữ lại không phải nhờ người giỏi, mà nhờ người biết nhẫn. Người phụ nữ càng sống thâm trầm, càng hiểu rõ rằng trong một mái ấm, nếu ai cũng muốn thắng thì tình yêu sẽ thua. Nếu ai cũng muốn nói lời cuối cùng thì sự cảm thông sẽ rút lui. Và nếu ai cũng muốn hơn thua thì hạnh phúc sẽ vỡ vụn. Vì vậy, người vợ giữ chữ nhẫn trong lòng không phải vì yếu đuối, mà vì cô biết có những điều cần buông để giữ cái quan trọng hơn. Cô biết nhẫn khi chồng nóng giận, nhẫn khi con sai trái, nhẫn khi cuộc sống không như ý, để không phá tan một mái ấm chỉ vì một khoảnh khắc mất kiểm soát. Nhẫn ở đây không phải là chịu đựng mù quáng, mà là nhẫn có trí tuệ, biết điều gì nên nói lúc nào, biết khi nào nên lùi một bước để giữ yên bề trong. Người phụ nữ có tu dưỡng hiểu rằng một lời nhẹ đúng lúc còn quý hơn ngàn lời đúng, nhưng được thốt ra sai thời điểm. Người đàn ông, dù mạnh mẽ đến đâu, cũng sẽ có lúc bồng bột, vô tâm. Nếu người vợ lúc nào cũng phản ứng gay gắt, thì dần dà anh sẽ thu mình lại và trở nên xa cách. Nhưng nếu người vợ biết nhẫn, biết giữ sự dịu dàng trong nghịch cảnh, thì chính khí chất đó sẽ cảm hóa và khiến chồng nể phục. Bạn không cần chịu đựng tất cả, nhưng nếu bạn biết giữ chữ nhẫn ở những lúc then chốt, bạn đang gieo gốc rễ cho một mái ấm vững bền và dạy con mình về sự điềm tĩnh, trưởng thành bằng chính tấm gương của bạn. 4. Khí chất của người phụ nữ không ganh đua với đời. Trong thời đại mà ai cũng muốn hơn người khác một bậc, về nhan sắc, sự nghiệp,
nhà cửa, tài sản, thì người phụ nữ không ganh đua, không so sánh mình với người khác, lại là người có một sức hút kỳ lạ và bền vững. Không phải vì họ không đủ giỏi để cạnh tranh, mà vì họ hiểu, hạnh phúc không đến từ việc đứng trên người khác, mà đến từ sự bình an trong chính tâm mình. Người phụ nữ không ganh đua là người không nhìn chồng người ta để rồi về trách chồng mình. Cô ấy không so đo người khác có gì mà mình chưa có. Cô ấy không chạy theo những chuẩn mực do xã hội áp đặt, mà biết sống đúng với hoàn cảnh, vai trò và giá trị đạo đức của bản thân. Trong hôn nhân, người vợ như vậy sẽ không tạo áp lực cho chồng, không ép con phải trở nên như con nhà người ta, không làm xáo trộn không khí gia đình bằng những ước muốn không thực tế. Cô ấy vun đắp hạnh phúc từ những điều đang có và biết cảm ơn những gì mình đang cùng chồng xây dựng từng ngày. Khí chất này khiến đàn ông cảm thấy yên tâm, dễ thở và muốn quay về. Bởi vì họ không phải chứng minh mình là người hùng trong nhà, mà chỉ cần là chính họ, với đủ ưu và khuyết. Khi người vợ không ganh đua, người chồng mới có thể sống thật. Và khi cả hai cùng sống thật, gia đình mới thật sự có nền móng bền vững. Bạn không cần thắng ai cả, chỉ cần thắng được sự bất an trong chính mình, bạn đã là người phụ nữ mạnh mẽ nhất rồi. Và khí chất đó, sự an nhiên, tĩnh tại, không bon chen, chính là điều khiến một người đàn ông trưởng thành muốn giữ bạn bên đời mãi mãi. Quý vị thân mến, trong cuộc sống, có những lúc sự tử tế còn giá trị hơn cả trí thông minh. Nếu thông minh là một món quà trời ban, thì tử tế lại là một lựa chọn mà mỗi người có thể tự quyết định. Đó chính là ánh sáng tích cực tỏa ra từ tâm hồn. Tiếu Đàm Nhân Sinh mong rằng tất cả chúng ta đều hướng về những điều tốt đẹp, luôn giữ vững lòng nhân ái và đối xử chân thành với những người xung quanh. Đến đây, chương trình xin phép khép lại. Kính chúc quý vị cùng gia đình luôn bình an và hạnh phúc. Hy vọng rằng những chia sẻ hôm nay đã mang đến cho quý vị những góc nhìn hữu ích và đáng suy ngẫm. Nếu quý vị thấy video này ý nghĩa, đừng quên nhấn like và đăng ký kênh để tiếp tục đồng hành cùng Tiếu Đàm Nhân Sinh. Xin chào và hẹn gặp lại quý vị trong những video tiếp theo.